ơi, kính đấy là mới tiết lộc đấy con. Đâu nắng quá đâu. Nó bị chấn vỡ kính thần rồi. Một này. Lì mà rơi bố có hỏi nữa. Lì ơi. Lì ơi. Lì ơi bố có hỏi đây. Sáng lắm nghe thân thầu cả nha. Nghe nói Lê Mì muốn mắc cười cho em. À đúng rồi. Mẹ rồi em ơi. Mong cười lắm không? Mong cười. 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 Mong Đánh ơi, tao đi vô. Lên lại gì nữa. Chạy đây, cô lên sớm. Tao vẫn phải lên sửa kẹo. Tường nhìn này, em vẫn nhìn này. Đồ mơ đây, em mất cười đây. Em hỏi, em mất cười, em mất cơm đánh. Ờ, mất cười, em mất cơm tạm hồn. Bạn ráo được bạn lý, mất cười nắm trăm. Bố tao một thằng gái, thầy cũng cười. Cả, em mất cười không lấy. Thôi, đừng quay. Đẹp trai này, không đâu đẳng cấp. Đấy, trong nhớ không có mấy cái chùa chứ. Chùa đó đó cô. Cô, sao những cái ốm của mất ai tâm kiểu đẹp trai đẹp đẹp cô đấy. Cần lắm cô. Tâm bảy á, thôi. Tâm bảy thôi. Tâm bảy lại cười. Cô, cô. Đẹp trai là cô. Đẹp trai vào này đây cô nè. Cô 90 đó cô. Rồi. Cô, đứng cô lại. Lại, một cô. Mày có đứng cô lại. Tâm 6 à, tâm 6 là nhỏ đi em rồi, tâm 7 cô. Cô chứ 6 là hay lắm, nó hay hay. Thế cô, chứ 6 có bao tôn, đẹp cả. Tao nổ đi. Để thôi, để thôi. Để thôi, để thôi. Gây ra tránh rồi. Lý ơi, tâm 7 cô ấy, tâm 7. Đúng rồi, hai cái kẹp. Tháo rồi chứ. Ê, yêu tâm 7 cô ấy. Tiêm đi, tiêm nào cô ấy phải nghe là. Dạ, bố có cân tia là con. Ta có cân tia. Con đá. Ôi ê, con này này, lọn này. Lọn đi. Lọt cái nè. Rồi, đen lọt. Quỷ đã sắp tình ra. Đẹp trai này. Không đâu, đẳng cấp. Đấy, trong nhớ không có mấy cái chùa chứ. Chùa đó đó cô. Cô, sao những cái ốm của mất ái tâm kiểu đẹp trai đẹp đẹp của cô đấy. Cần lắm cô. Tâm bảy á, thôi. Tâm bảy thôi. Tầm 7 lại cười. Cô, cô. Trái là cô. Trái vào này đây cô nè. Cô 90 đó cô. Rồi. Cô, đứng cô lại. Lại, một cô. Mày có đứng cô lại sớm lên. Tâm 6 à, tâm 6 là. Nhỏ đi em rồi. Tâm 7 cô. Cô chứ 6 là cô. Hay lắm, nó hay hay. Thế cô, chứ 6 có bao tôn. Đẹp cả. Tao nổ đi. Để thôi. Cô, cũng nghe, cũng nghe. Gây ra tránh rồi. Tâm 7 của ấy, tâm 7. Đúng rồi. Hai cái kẹp. Tháo rồi chứ. Tiêm đi. Tiêm đâu cây phải nghe. Dạ, bố có cân tiêm là